Mà chị cũng để ý là thỉnh thoảng khi nói chuyện với em á, là chị thấy là lúc nào gọi em cũng khỏe hết trơn á. Chưa bao giờ chị thấy em có bệnh hay có một cái gì hết. Không biết là có phải do thiền mà em luôn luôn khỏe mạnh như vậy không? Thì đa phần là các bạn ấy nghĩ là học cái này là chắc chắn là sẽ được khỏe, không bao giờ bị bệnh. Thật ra thì không phải như vậy. Bởi vì cái cơ thể con người mình mà, mình sanh ra thì nó phải theo một cái quy luật thiết yếu của cái thân xác thôi. Sinh lão bệnh tử là mình phải trải qua thôi. Ví dụ như mình bị bất kỳ một cái chứng bệnh gì thì nó cũng làm cho cái thân xác mình phải đau đớn về cái bệnh đó. Ví dụ như bây giờ mình bị viêm dạ dày thì mình cũng phải đau dạ dày. Viêm xoang thì mình cũng phải nhức đầu, đau đầu. Thì mình và đặc biệt là những cái bệnh ung thư là những đau đớn thể xác rất nhiều. Thì cái phương pháp này nó giúp được, tức là nó làm cho cái người bệnh đó họ nhẹ nhàng, họ trải qua cái căn bệnh đó, chứ không phải là họ không bị bệnh. Chào mừng mọi người đến với chương trình Green Love 101. Đây là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Hiện nay khái niệm thiền đang trở nên rất phổ biến và chúng ta thường sử dụng thiền như là một cái bộ môn để thư giãn và nâng cao cái sự tập trung của đầu óc của chúng ta. Theo như mình biết thì có rất là nhiều cái hình thức để thiền. Và nếu như có một cái bộ môn thiền có thể giúp cho chúng ta thư giãn nè và nâng cao được cái sự tập trung của mình, cũng như là tăng cường cái sức khỏe, bên cạnh đó có thể hỗ trợ chữa bệnh nếu cần, thì mình thấy rằng là đây là một cái điều chúng ta hoàn toàn cần có trong cuộc sống của mình. Hôm nay thì mình mời tất cả mọi người chúng ta cùng đến với một cái buổi trò chuyện với bạn Nguyễn Thị Ngọc Phượng, một người đang hướng dẫn về bộ môn thiền dưỡng sinh Dasira Narada. Và bạn sẽ chia sẻ với chúng ta khá là nhiều điều thú vị về bộ môn thiền này. Và điều đặc biệt đó là bạn đang thực hiện công việc hướng dẫn cho tất cả các cái học viên đến với bộ môn này một cách hoàn toàn tình nguyện và không có thu phí. Chào Phượng. Bữa nay lâu lâu rồi chị mới gặp lại em, mà có một điều mà chị thấy khá là hay, đó là từ cái năm mà chị gặp em lần đầu tiên là 2014 á, cho tới bây giờ á, là bao lâu rồi ta? 14, cũng gần 10 năm rồi đúng không? Là chị nghĩ chị không có thấy em có khác biệt gì hết á. Hay là tại vì nhỏ con, hay là tại vì do thiền? Chắc nhờ nhỏ con với nhờ cả hai quá, nhờ thiền luôn quá. Mà chị cũng để ý là thỉnh thoảng khi nói chuyện với em á, là chị thấy là lúc nào gọi em cũng khỏe hết trơn á. Chưa bao giờ chị thấy em có bệnh hay có một cái gì hết. Không biết là có phải do thiền mà em luôn luôn khỏe mạnh như vậy không? Thì cũng có, thỉnh thoảng mình cũng có bệnh chứ chị. Thì cũng có rất là nhiều người có cái suy nghĩ giống như chị. Tức là khi mà lần đầu tiên tiếp cận cái phương pháp thiền dưỡng sinh Dasira Nada, thì đa phần là các bạn ấy nghĩ là học cái này là chắc chắn là sẽ được khỏe, không bao giờ bị bệnh. Thật ra thì không phải như vậy. Bởi vì cái cơ thể con người mình mà, mình sanh ra thì nó phải theo một cái quy luật thiết yếu của cái thân xác thôi. Sinh lão bệnh tử là mình phải trải qua thôi. Nhưng khi mình đến được với cái phương pháp này thì mình sẽ có một cái may mắn hơn những người khác, là nếu như mình luyện tập tốt thì mình sẽ không có đau đớn và sẽ minh mẫn cho đến lúc chết. Còn cái việc mà mình đến được với cái phương pháp này, mình thực hành mà mình có khỏe, có hết bệnh hay không, thì cái đó còn phải dựa vào chính bản thân các bạn đó nữa. Đó là một chặng đường rất là dài, chứ không phải là chỉ học xong rồi sau đó mình về rồi mình chỉ tập vài ba lần rồi vài ba ngày như vậy thì nó sẽ khỏe, thì nó khó lắm. Phải cần có cái sự chuyên cần trong cái phương pháp này. Nhưng có một điều chắc chắn là khi mà chúng ta đến cái phương pháp này thì với cái sự luyện tập chăm chỉ thì chúng ta sẽ minh mẫn và không đau đớn cho đến lúc mình rời khỏi cái thế giới này. Em nói không đau đớn có nghĩa là khi mình bị bệnh mình không đau đớn á hả? Dạ đúng rồi chị. Tức là ví dụ như mình bị bất kỳ một cái chứng bệnh gì thì nó cũng làm cho cái thân xác mình phải đau đớn về cái bệnh đó. Ví dụ như bây giờ mình bị viêm dạ dày thì mình cũng phải đau dạ dày. Viêm xoang thì mình cũng phải nhức đầu, đau đầu. Thì mình và đặc biệt là những cái bệnh ung thư là những đau đớn thể xác rất nhiều. Thì cái phương pháp này nó giúp được, tức là nó làm cho cái người bệnh đó họ nhẹ nhàng, họ trải qua cái căn bệnh đó, chứ không phải là họ không bị bệnh. Nhưng mà họ có thể là nhẹ nhàng trải qua đó trong một cái trạng thái dễ chịu và thoải mái nhất. Cũng rất là hay ha, tại vì khi mà
mình bị bệnh, cái việc mà mình lo lắng nhất và cái việc mà mình làm cho cảm thấy mình bị mệt mỏi nhất đó là cái sự đau đớn. Nếu như mà mình tập mà mình không có còn những cái nỗi đau đó thì cái căn bệnh nó cũng không còn nghiêm trọng như cái tác động đúng của nó rồi chị. ban đầu, đúng không em? Dạ. Theo như chị biết thì cái phần thiền của mình á, thật ra cái lợi ích mà khi mà chị thực hành á, thì đối với chị nó cũng khá là rõ ràng. Thật ra khi mà chị bắt đầu cái bộ môn này, lúc đó chị đã tập yoga được một thời gian rồi, cho nên là cái cơ thể chị cũng khỏe mạnh hơn so với trước đó. Thật ra là vì từ nhỏ là chị hay bị bệnh, cái lúc nào cũng bệnh tật ra vô bác sĩ rất là thường xuyên, cho nên là khi mình lớn lên cái cơ thể mình cũng không có hoàn toàn thực sự lúc nào cũng khỏe hết, mà nó lại rất là dễ mắc những cái căn bệnh mà phổ biến. Khi chị tập yoga thì chị nghĩ rằng nó đã bắt đầu thay đổi được cái quá trình trao đổi chất của cái cơ thể của mình và nó giúp cho mình khỏe hơn. Nhưng mà khi chị tập môn thiền này thì chị thấy rõ ràng là cái sức khỏe của mình nó đã có thể tăng lên được một cái bậc khác. Và lần đầu tiên chị cảm nhận được là chị hoàn toàn khỏe khi chị có thể đi du lịch vào mùa đông ở châu Âu. Một cái điều mà trước đó là chị không bao giờ dám làm, bởi vì ngồi trong máy lạnh thôi là chị đã cảm thấy lạnh ngắt rồi, phải mặc áo rồi, chứ huống hồ là đi cái gọi là âm độ. Nhưng mà khi mà chị tập thiền được một thời gian là chị thấy là mình chịu lạnh được rồi, bởi vì lúc đó là cơ thể mình nó ấm hơn, nó nóng hơn và chị không có còn bị lạnh như ngày xưa nữa. Và lúc đó chị quyết định là chị sẽ đi thử một cái mùa Noel, tức là mùa đông ở châu Âu. Và chị đã có một cái thời gian rất là thích, bởi vì mình không có bị ảnh hưởng bởi cái thời tiết quá nhiều. Tất nhiên nó vẫn lạnh nhưng mà mình không có bị co rúm ró giống như là trước đó. Và khi mà mỗi lần mà chị đi những cái nước mà mình phải đi nó rất là xa và nó sẽ bị chênh lệch cái múi giờ rất là nhiều á, thì thường là chị sẽ mất nhiều thời gian để mà mình sẽ phải nghỉ ngơi để cho mình quen với cái múi giờ mới. Nhưng mà khi chị đã tập thiền rồi á, thì mỗi lần mà chị bị cái gọi là cái buồn ngủ mà vì cái múi giờ á, là chị có thể ngồi thiền khoảng 15 phút là chị bắt đầu quay trở lại với cái nhịp sống sinh học bình thường và chị tiếp tục đi chơi. Chứ còn những cái lần đầu tiên mà chị nhớ lúc mà chị chưa có biết thiền và lúc đó cái cơ thể mình chưa khỏe, những cái ngày đầu tiên đi qua là chỉ có ngủ thôi ngủ, và bạn chị nó phải xách chị dậy đi các nơi và bắt chị phải thức để cho nó quen với cái giờ sinh học mới bên đó. Thì đó là những cái lợi ích mà chị thấy nó tác động trực tiếp với cái bản thân của chị. Tuy nhiên là vì chị chỉ tập cái phương pháp này ở cái mức là để nhận năng lượng mà thôi, còn đi sâu hơn những cái lợi ích khác thì chắc chắn là chị sẽ không biết rồi. Nên em có thể chia sẻ về cái phần mà nó có thể giúp hỗ trợ cho cái việc là điều trị bệnh như thế nào không? Thì thật ra cái phương pháp này á, thì nếu mà nói về trị bệnh thì nó không đúng, mà nó chỉ là một cái sự hỗ trợ cho cái thân xác của mình thôi. Bởi vì thật ra thì nếu bệnh mà không đau thì không ai sợ bệnh. Thực tế nó là như vậy. Ví dụ có một số người ta bệnh rất nặng mà không phải người ta sợ bệnh mà là người ta sợ đau. Nhiều khi người ta đau đớn, người ta chỉ mong là trời ơi, cho tôi chết cho rồi đi, chứ đau như vậy tôi chịu không nổi. Đúng rồi. Thì cái phương pháp này nó lại giúp được cái vấn đề là giảm cái đau đớn. Còn nếu mà thực hành tốt, tập luyện tốt thì nó coi như nó mất luôn cái sự đau đớn của cái chứng bệnh đó. Cho nên là người ta rất thích tập, đó là như vậy. Thì để đạt được cái hiệu quả như vậy thì khi mà cái người đến với phương pháp này, mỗi người phải đạt được hai cái điều kiện nhất định mà cái phương pháp này đòi hỏi. Thứ nhất là họ phải được những anh chị em dẫn huấn, là những cái người đi trước. Họ sẽ là cái cầu nối để nhận cái năng lượng của vũ trụ để khai mở luân xa cho cái người này. Và thứ hai là cái người khi được khai mở luân xa rồi thì họ phải siêng năng thiền tập mỗi ngày ở nhà, thì họ mới nhận được cái luồng năng lượng của vũ trụ đó, và từ đó họ mới chuyển hóa thành cái năng lượng có lợi cho cái thân xác của mình. Thì thật ra là dùng cái từ luân xa thì có thể là một số bạn sẽ không có biết. Chị nghĩ là cái luân xa thì hiện giờ là rất là nhiều người hiểu về những cái luân xa trên cơ thể của mình rồi đó. Dạ. Thì thật sự là luân xa thì ai cũng có hết. Nhưng mà cái người chưa học phương pháp này, hoặc là người chưa từ đó giờ chưa có thiền tập, thì luân xa nó nằm ở cái dạng đóng bích. Còn cái luân xa của cái người học phương pháp này thì nó nằm ở cái dạng thông.
Thì khi mà nó thông thì với cái sự hành thiền mỗi ngày thì nó sẽ tiếp nhận được cái luồng năng lượng của vũ trụ. Và từ khi mà nó tiếp nhận được cái luồng năng lượng vũ trụ thì cơ thể của mình nó sẽ tự chuyển hóa thành năng lượng có lợi cho cái sức khỏe của mình. Cho nên về cơ bản thì học phương pháp này thì bệnh hết hay không hết thì thực tế là có rất nhiều người hỏi em: ôi chị ơi, học phương pháp này hết bệnh không? Em nói em không biết. Đó là cái thật sự. Mình có sao thì mình nói vậy, không Cũng biết. phải tùy vào cái sự Nhưng có một thực hành điều của họ nữa chứ. em chắc chắn là khi chị đến với cái phương pháp này thì chị sẽ không có đau đớn do những cái bệnh trên cái thân xác của chị mang đến cho chị. Thì cái phương pháp này nó làm được như vậy. Còn hết hay không hết thì nó phải dựa vào nhiều yếu tố nữa, chứ không có phải riêng về cái yếu tố là mình chỉ có hành thiền và nhận năng lượng không, mà nó còn nhiều yếu tố khác nữa. Và nói về cái bộ môn này thì chắc là mình cũng phải đi về cái nguồn gốc và xuất xứ của nó hả em? Em có thể chia sẻ về cái phần đó với mọi người không? Dạ, thật ra là cái môn này thì nó có từ rất lâu rồi, từ mấy ngàn năm trước, và có thể là hơn nữa. Nhưng mà ngày xưa thì không có ai truyền cho ai được hết. Tức là mình muốn đạt được như vậy, tức là mình muốn đạt được là mình có thể giao lưu được với vũ trụ để mà đón nhận cái nguồn năng lượng đó. Thì mình phải tự vào núi và tự thiền tập lấy. Thì số ra đi thì nhiều mà thành công thì không được bao nhiêu hết. Có người vào núi là chết ở trong hang núi luôn. Còn để được thành công thì phải mất từ 30 đến 50 năm. Cho nên là cái thời gian nó dài quá. Và khi mà những cái vị đó họ đạt được như vậy thì họ xuống núi mà đi giúp đời thì cũng không được bao nhiêu. Tại vì lúc đó tuổi cũng cao rồi. Thì mãi đến cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, có một vị tên là Dasira Narada. Thì ông sinh vào ngày 24 tháng 10 năm 1846 ở nước Tích Lan. Thì ông cũng bình thường giống như chúng ta thì cũng sinh trưởng và lớn lên bình thường thôi. Thì đến năm 18 tuổi thì ông bắt đầu vào chùa tu tập giống như cái quy định của Phật giáo Nguyên Thủy ở bên nước Tích Lan. Thì sau khi mà ông tu tập 3 năm ở trong chùa thì ông bắt đầu ông hoàn tục. Thì ông tiếp tục học lên và ông qua Ấn Độ làm việc một thời gian. Nhưng không biết vì lý do gì thì ông xin nghỉ việc. Lúc này thì ông nghỉ việc và ông bắt đầu ông đi lên cái hang núi ở cái dãy núi Hy Mã Lạp Sơn để ông tự vào đó và tự thiền tập lấy. Thì ông này ông có một cái khả năng đặc biệt, tức là những người khác khi mà họ vào hang núi mà họ tập như vậy thì phải trải qua là 30 đến 50 năm thì họ mới đạt được cái hiệu quả. Còn riêng ngài Dasira Nada thì ông chỉ mất có 18 năm thôi. Thì sau khi mà ông đạt được cái hiệu quả, tức là có được một cái nội lực tự thông tất cả những cái luân xa của mình, thì ông bắt đầu đi xuống núi để hoàn pháp. Thì trong quá trình đi xuống núi hoàn pháp như vậy thì ông có gặp một cái người học trò, có thâu nhận một cái người học trò và lấy cái họ Narada đặt cho cái người học trò này. Và ông dẫn cái người học trò này lên hang núi và hướng dẫn cho cái cách thiền tập giống như ngài như vậy đó. Thì bắt đầu ổng đi mất. Thì 18 năm sau ổng bắt đầu quay lại để xem là cái người học trò này có đạt được hay chưa. Kiểm tra mà thật ra thì cái người học trò này cũng chưa có đạt được. Đã ngồi thiền 18 năm nhưng cũng không đạt được như thầy của mình. Thì lúc này ổng mới đặt tay để khai mở luân xa cho cái người học trò này và căn dặn cái người này truyền lại cái phương pháp này cho thế hệ mai sau. Thì thật ra tất cả những người biết đến cái môn học này đều gọi ông Dasira Nada là ông tổ, tức là cái người thầy sáng lập ra cái phương pháp này. Còn toàn bộ những người đi sau này, ví dụ như cái người học trò của ngài và tất cả những anh em giảng huấn sau này thì đều là người hướng dẫn hết, không phải thầy cũng không phải cô gì hết. Cho nên là khi mà những anh chị em đến học cái phương pháp này thì em thường nhắc với anh chị em là thôi đừng có kêu thầy, đừng kêu cô gì hết. Tại vì phương pháp này thì chỉ có một người thầy duy nhất là ngài Dasira Nada thôi, còn toàn bộ là người hướng dẫn hết. Như vậy là mình không phải có một mình em đúng không? Mình có một nhóm các anh chị hướng dẫn đúng không? Dạ đúng rồi, thì không có phải riêng về nhóm em mà ở nước Việt Nam mình thì có rất là nhiều nhóm, có rất là nhiều nhóm làm cái công việc này. Và họ cũng làm với cái tinh thần thiện nguyện và hoàn toàn là không có thu bất kỳ khoản phí nào của học viên hết. Tại vì khi đến với cái phương pháp này thì cái người họ cái lợi mà họ nhận từ cái phương pháp này nó quá lớn về cái sức khỏe. Bây giờ ví dụ như tuổi thọ của mình nó bao nhiêu là nó định sẵn rồi, mình khó có thay đổi được, nhưng mình không đau đớn cho đến lúc chết thì đó là cũng điều may mắn rồi. Cho nên đa phần là các anh chị em khi đến phương pháp này, khi mà họ học lên giảng huấn thì họ đi bằng cái tâm của mình là chính, để đưa phương pháp này đến với mọi người, chứ họ không có phải vì danh vì lợi. Vậy thì em đã hướng dẫn cái bộ môn này được bao lâu rồi?
Nếu mà nói về thiền thì em tự hành thiền từ lâu rồi. Còn nếu mà nói về cái môn học này á, cái phương pháp này thì từ lúc học cho đến khi mà trong cái khoảng thời gian học và hướng dẫn luôn thì chắc khoảng chừng 13-14 năm vậy thôi chứ cũng không có nhiều. 13-14 năm mà như vậy là kể từ lúc em học đúng không? Và sau đó là em bắt đầu em ra em đi hướng dẫn đúng không? Dạ. Như vậy là cả một cái thời gian cũng khá là dài mà em luôn luôn là tình nguyện và không có, tức là mình cứ đến dạy các bạn học viên và mình tất cả mọi lớp đều là mình là người tình nguyện mình dạy và không có thu phí đồng nào hết trong suốt cái thời gian đó. Dạ. Chỉ ngày thỉnh thoảng ví dụ như nếu như mà mình cần mướn một cái hội trường lớn để cho cái số lượng lớn người học thì đó là những học viên tự đóng. Để mà họ trả cái khoản phí của cái phòng đó. Còn đa phần là hoàn toàn miễn phí hết. Tại vì thật ra thì từ xưa giờ nhóm em đi hướng dẫn phương pháp này thì nó cũng có cái lý do là tại sao mình không thu phí. Thứ nhất là mình thấy cái phương pháp này nó quá hay, mà mình muốn là tất cả mọi người đều được học hết. Còn thứ hai là khi mà nhóm em hướng dẫn thì đúng là hướng dẫn rất nhiều điểm ở trong thành phố Hồ Chí Minh, nhưng những cái điểm đó là hoàn toàn là nhà của học viên là chính. Chứ không phải là cái nơi tụi em thuê mướn, nên tụi em cũng không có mất chi phí gì hết. Và thậm chí là cái người hướng dẫn thì tụi em tự chia bài với nhau. Cái ngày nào là do ai hướng dẫn thì cái người đó phụ trách hướng dẫn, mà chỉ hướng dẫn vào buổi chiều tối là chính, nên là không có mất thời gian nhiều. Nói vậy chứ thật ra đúng là như vậy, nhưng mà thời gian của tất cả các bạn và các anh chị mà hướng dẫn trong suốt chỉ tính khoảng 10 năm thôi, mà nếu như mình đã làm không biết bao nhiêu lớp rồi thì cái thời gian đóng góp của mình rất là nhiều chứ không ít đâu. Mà chị nghĩ đó là một cái điều rất là quý. Nó chỉ là một cái nhỏ ở trong cái phương pháp này thôi. Tại vì em thấy có nhiều cô chú lớn tuổi hơn em nhiều, cô chú cống hiến mấy chục năm, nó là còn nhiều hơn mình rất nhiều. Mình chỉ là một cái hạt cát nhỏ thôi chị. Nó cũng không có là cái gì lớn lao hết. Thì theo em thấy cái đó là bình thường. Không, mà rõ ràng là cái sự cống hiến của ban giảng huấn như vậy là quá tuyệt vời. Tại vì mọi người đi một cái chặng đường rất dài chứ không chỉ làm vài tháng hay vài năm. Và chị nghĩ cái điều đó là một cái điều mà chị rất là trân trọng. Nhưng mà ngày xưa thì mình đi nhiều, còn bây giờ thì từ lúc dịch bệnh thì coi như nhóm cũng bớt đi rồi. Cũng đỡ. Tại vì mình cũng hạn chế cái phần tập trung đông người á chị. Nên là em chuyển qua là hướng dẫn online. Mình làm online được luôn không? Mình dạy online được luôn hả? Hướng dẫn online thì em mới hướng dẫn được 20 mấy khóa thôi. Thì chắc cũng khoảng cỡ chừng được ngàn người hơn học chứ cũng không có nhiều. Thật ra là về năng lượng thì chị tin rằng là nó không có giới hạn bởi một cái gọi là cái thể chất nào hết á. Dạ đúng rồi. Và dù cho mình bằng cái hình thức online hay là hình thức ở bên ngoài mình trực tiếp gặp mặt nhau hay không đi chăng nữa thì năng lượng nó vẫn đến thôi. Bởi vì năng lượng nó là tất cả những gì xung quanh của mình. Tại vì có một số bạn là chưa có hiểu sâu về cái phương pháp này thì thường nghĩ là phải học trực tiếp thì mới đặt tay khai mở luân xa được chứ. Họ học online từ xa thì sao mà mở được. Thật ra nếu trực tiếp thì người giảng huấn cũng là cái cầu nối để nhận năng lượng. Mà nếu từ xa thì cái người giảng huấn cũng là cái cầu nối để đưa năng lượng qua. Đúng rồi. Trực tiếp hay là từ xa gì thì nó cũng như nhau thôi. Như nhau thôi chứ nó cũng không khác gì nha. Quan trọng là mình biết về cái kỹ thuật để mình làm cho nó đạt hiệu quả là được rồi. Mà em nói là dạy online trong thời gian vừa qua thì có khoảng hơn 1.000 học viên hả? Nếu như vậy thì trong suốt cả chục năm vừa rồi thì số lượng học viên là bao nhiêu? Em cũng không biết nữa, tại vì em cũng không có thống kê. Em không có thống kê luôn. Dạ, tại vì do là khi mà các bạn đến học thì ở cái thời điểm đó thì mình biết vậy thôi. Nhưng mà khi các bạn học xong thì về nhà tự thực hành tại nhà. Nên tụi em cũng không có liên hệ. Khi nào mà các bạn có cái rắc rối hoặc thắc mắc gì trong cái vấn đề hành thiền hoặc là trong vấn đề cuộc sống, có những cái gì cần hỗ trợ thì các bạn mới liên hệ với mình. Chứ còn ngoài ra thì tụi em cũng không có liên hệ học viên nhiều. Nên em cũng không có nắm được. Nhưng mà chắc chắn là chị nghĩ là sẽ có khá là nhiều người quay lại chia sẻ với em là cái lợi ích, cái hiệu quả mà họ nhận được, đúng không? Em có thể kể một số cái trường hợp, ví dụ như họ quay lại họ kể là những cái điều gì mà họ đã nhận được không? Chị thì chị nhớ rằng là khi mà chị bắt đầu tập, chị thấy cái lợi ích rất là tốt, cho nên chị giới thiệu với bạn bè của chị rất là nhiều và chị rủ mọi người đi tập. Thì khi mà bạn bè chị nghe được những cái lợi ích như vậy, họ cũng rất là háo hức và họ cũng đã đăng ký những cái lớp của em để đi học.
Và có những cái người về họ đã có những cái thay đổi rất là đáng kể. Gần đây nhất thì chị nhớ là một cái người bạn của chị đi học và thấy rất là tốt, sau đó là giới thiệu cho gia đình ở nhà, ba mẹ đi học. Thì ba của cái bạn đó bị bệnh cao huyết áp, mà gọi là khá là nghiêm trọng, là cứ phải uống thuốc liên tục. Và bạn nói là không có dám làm trái ý ông già cái gì hết trơn á, tại vì sợ là chỉ cần trái ý chút cho ông già, ông tức một cái ông tăng huyết áp, sợ bữa nào đó có chuyện gì. Thì sau khi đưa ba của bạn đi tập thì ba của bạn học xong cái lớp đó về nhà thực tập thì đã giải quyết được cái bệnh cao huyết áp đó và đưa nó về ở cái mức bình thường. Và ông già thì rất happy, rất là sung sướng, bởi vì bữa nay mình không có còn lo cái chuyện là phải như thế nào. Và vì cái hiệu quả tốt như vậy thì ông già rất siêng, là ngày nào cũng dành thời gian rất nhiều. Không biết là chị không biết là phải hơn 1 tiếng, ít nhất là hơn 1 tiếng để thiền cho cái việc sức khỏe của mình trở nên tốt hơn. Thì đó là cái mà chị thấy gần nhất. Em thì tại gần đây thì em hướng dẫn những cái lớp online cũng hơi nhiều, cho nên là em chỉ nhớ những cái ca mà mấy chị học từ xa thôi. Chứ còn mấy cái bạn học trực tiếp cách đây cũng 1-2 năm thì em cũng không có nhớ nhiều. Chỉ khi nào mấy bạn nhắn Zalo thì mình mở ra thì mình biết bạn đạt được như vậy thôi. Nhưng mà thật ra nhiều khi mình cũng không có nhớ đến khuôn mặt của bạn nữa, tại vì bạn học cũng khá nhiều lâu quá rồi. em dạy quá nhiều. Thì em chỉ nhớ gần đây nhất là có một cái chị học viên, thì cái chị này ở bên Úc, thì chỉ học cái khóa online từ xa qua Zoom, chứ chị không có học trực tiếp ở bên đây. Thì chị này chỉ biết cái phương pháp này là nhờ cái người nhà ở bên Việt Nam của mình. Thì cái gia đình anh này ảnh bị F0, thì ảnh học rồi nhưng mà ảnh bị F0 thì ảnh bắt đầu ảnh thiền nhiều hơn. Nhưng mà lúc này thì ảnh nghĩ là ảnh cũng chưa có lo được cho người nhà của mình, tại giờ ảnh cũng đang bị bệnh. Thì ảnh mới khuyên người nhà là thôi, sẵn có cái lớp online thì thôi đi học hết đi. Thì em nhớ là chị nói với em là coi như người nhà chỉ là 20 mấy người là học hết luôn á. Nên là cái người dạ. Mà có một cái điều hay là như vậy, chị này chỉ bị bệnh trong người chỉ nhiều lắm. Đó là chị tâm sự lúc mà trên lớp, khi mà mọi người thiền nhóm xong thì chị bắt đầu chỉ tâm sự, chị nói mình mới biết. Chứ em thì em cũng không có hỏi nên cũng không có nắm lắm. Thì chị tâm sự thì chị mới nói là hồi trước á, là chị bị sỏi thận, sỏi san hô rất là nhiều. Rồi cái khớp gối của chị cũng có vấn đề nữa, vì nước ở trong cái khớp nữa. Thì khi mà chị qua đây chị sống á, thì cái sỏi nó nhiều lắm, mà người ta cũng đã lên lịch để mà tính là sẽ mổ hở cái thận để mà lấy sỏi ra bớt. Thì khi mà có cái đợt dịch đó thì coi như cái việc đó nó đình lại. Đình lại cho nên là chị cũng không có thời gian đi khám lại luôn. Thì khi mà chị học cái này thì lúc mà chị thiền á thì chị thấy một cái điều lạ là coi như là cái người chị nó đau không tả được luôn. Những cái chỗ mà chị đang bệnh là nó đau dữ lắm, nhưng mà chị cố gắng thiền đúng không? Dạ. Tại vì lúc mà chị hỏi thì em cũng có nói là mình có cái bệnh gì thì năng lượng nó phải tác động vô. Đúng rồi. Chứ nếu như mình ngồi chơi như vậy mà mình không nghe đau, không nghe gì hết, trong khi mình đang có bệnh ở cái vùng đau đó, vậy là mình không có nghe tác động gì hết thì chắc chắn là nó không có một miếng tác dụng gì rồi. Còn đằng này mình không có đưa một cái gì vào cơ thể của mình hết, mà mình chỉ ngồi vậy thôi, ngồi thư giãn vậy thôi, mà chị nghe đau ở những cái vùng đó thì chắc chắn là năng lượng đang tác động. Thì cái này chị phải cố gắng vượt qua. Thì chị nghe em nói như vậy nên chị rất là cố gắng. Thì khi mà chị cố gắng vượt qua như vậy á, thì cái đau đó chị vượt qua được. Thì bắt đầu là chỉ cái sỏi ở trong cái thận chị nó mới bể ra. Nó bể ra rồi chỉ đi tiểu ra nó. Thì mới đưa lên bệnh viện thì nó ra máu nhiều nhưng mà chị vẫn tỉnh táo bình thường. Thì bác sĩ mới hỏi chị là bác sĩ ở bên nước ngoài mới hỏi là mày dùng cái thuốc gì, mà giờ mày nói thiệt đi, là ở bên Việt Nam gửi qua cho mày cái thuốc gì mà mày uống mà bây giờ cái sỏi mày nó bể ra, tại sao mày được như vậy? Rồi cái dịch trong khớp gối thì cũng mất luôn, cũng hết luôn. Thì chị mới nói là không có uống cái gì hết, tại vì thực tế ra là không ai gửi qua được cái gì hết. Trong cái mùa này, cái mùa dịch mà cho nên là chị có ráng cố gắng thiền thôi, nhưng mà chị không có khai cái thiền này ra. Chị chỉ nói là không có uống cái gì hết, thì ông đó ông không có tin. Thì trả lời đúng mà, hỏi uống gì không thì nó không. Chừng nào hỏi có thiền ông đâu có tin. Tại vì thực tế là
do tự nhiên không có một cái ngoại lực nào tác động hay là một cái nội lực thuốc men gì tác động hết mà tự nhiên mình được như vậy. Nó cho nên là người ta mới trị bằng cách là bảo toàn cái thận đó, người ta ổng mới là không cho mổ nữa. Ok. Họ không cho mổ nữa để giữ cái thận lại, và chỉ cố gắng là đưa nước vào để nông để cho cái sỏi nó ra thôi. Mỗi lần như vậy thì cứ vào bệnh viện để người ta bác sĩ giúp thêm cho mình để mà cái sỏi nó ra bớt. Thì chị thấy nó rất là lạ. Chị nói đây là chị thấy nó không tin cũng phải tin. Chỉ có việc là ngồi thiền thư giãn vậy thôi mà mình đạt được như vậy. Đó, cho nên là thì có ca đó thì gần nhất là em nhớ thôi, còn nhiều ca khác nữa thì em không có nhớ nhiều lắm. Tại vì mình cũng không có để tâm. Nói về cái khái niệm thiền mà về năng lượng thì đúng là nó rất là trừu tượng. Nếu như mình không có thực tập á, mình sao không có cảm nhận được đâu. Mình hay nói là năng lượng nó vào rồi như thế nào, nhưng mà nếu mà mình không thiền, đúng rồi chị, mình không thực tập là chắc chắn em sẽ không thể hiểu được là năng lượng nó đến và nó đi vô cơ thể của mình như thế nào. Chỉ có khi tập thì em mới cảm thấy là nó râm tại ran, vì cái cái năng lượng này nó không hình không tướng. Đúng rồi. Nó không có mùi vị, nó trừu tượng quá nên cái người ta cũng không thể nào nhìn thấy được nó. Đúng rồi. Chỉ những người có những cái khả năng đặc biệt, những khả năng đặc biệt thì người ta mới nhìn thấy được thôi. Còn đa phần là chúng ta đều cảm nhận bằng cái cơ thể của mình là chính. Thì chỉ những cái người học phương pháp này và thực hành qua cái phương pháp này thì mới hiểu được, mới giống cảm như nhận là được. khi mà chị hồi lúc đầu cái lần đầu tiên tập những cái bài, từ những cái bài đầu tiên là mình cảm nhận năng lượng giữa hai bàn tay nè, là lần đó chị cũng nói hay bình thường mình không để ý, sao tự nhiên bây giờ mình cảm thấy nó nóng nóng. Xong khi đến khi mình thiền thì rõ ràng là khi những cái lần đầu á là sẽ chưa thật sự cảm nhận được, nhưng sau đó bắt đầu chị cảm thấy là nó có những cái gì mà nó cứ rân nó chạy trong cái cơ thể của mình, nhất là những cái đầu ngón tay và lòng bàn tay, lòng bàn chân của mình là nó cứ râm ran, và nhất là cái đỉnh đầu. Nó có một cái gì đó ở trên đó mà mình cảm nhận được ngay, nhưng mà nói thì nghe nó rất là gọi là sao ta, nó không có một cái gì thực tế hết trơn, bởi vì cảm nhận nó sẽ không có thực sự là một cái mà mình cầm nắm được đâu mọi người. Cho nên là đây là những cái điều mà mình phải thực hành thì mình mới có thể cảm nhận được thôi. Và rõ ràng là khi mình mệt mà mình ngồi thiền thì cảm nhận những cái năng lượng nó đi vô cái cơ thể của mình, xong là đúng là nếu như chị ngồi khoảng 30 phút là sau đó là mình bắt đầu cảm thấy có năng lượng lại liền luôn đó, và mình cảm thấy mình khỏe lại liền luôn đó. Thì đó là những cái cảm nhận rõ rệt nhất đối với một cái người thực hành. Còn khi mà để mà gọi là hướng dẫn để mà cho mọi người thấy thì đúng là chị nghĩ mọi người nên bắt đầu đến tham gia những cái lớp để cá nhân mình có thể tự trải nghiệm thôi, chứ nghe người khác thì nó sẽ mơ hồ lắm. Đúng rồi. Thì thật ra là nếu như mà mình muốn tìm cái phương pháp này để trải nghiệm thì nó có rất là nhiều nơi hướng dẫn cái phương pháp này. Rất là nhiều nơi luôn, trải dài từ Bắc đến Nam luôn. Mình ở cái địa phương nào thì cũng có hết. Đúng rồi. Mình cứ việc mình lên mạng, mình nghiên cứu, mình tìm hiểu là mình sẽ tìm, mình học được thôi. Thì mình lên, mình muốn nghiên cứu, mình tìm hiểu, mình chỉ cần đánh chữ trường sinh học Dasira Nada là nó sẽ ra. Hoặc là thiền dưỡng sinh Dasira Nada là nó có liền rồi chị. Nhưng thì mình tìm cái địa điểm cho nó thích hợp để mình học. Nhưng mà các cái nhóm có dạy khác nhau không? Khác nhau, nhưng cái lợi cho người học thì cũng như nhau rồi chị. Khác là khác ở đây là tại vì nó còn dựa vào cái kinh nghiệm của cái người đi hướng dẫn nữa, và cái trải nghiệm của cái người đó nữa. Cho nên nó sẽ có một số cái khác. Còn về cái cơ bản thì nó vẫn giống nhau chứ cũng không khác gì.